sa mạc bao phủ 1/3 diện tích đất liền trên trái đất. Chúng là những hệ sinh thái khô hạn nhất trên hành tinh, với lượng mưa trung bình ít hơn 250 mm mỗi năm. Hiện nay, các nhà khoa học đã tìm kiếm nhiều phương pháp khác nhau để biến những vùng đất cằn cỗi này thành thứ gì đó có ích hơn. Một trong số đó là ý tưởng biến sa mạc thành rừng. Nhưng liệu việc biến đổi toàn bộ hệ sinh thái có thực sự làm cho môi trường của trái đất được cải thiện hơn không? Hãy cùng Hi-Tech Amazing đi tìm câu trả lời trong video hôm nay nhé! Trồng bất cứ thứ gì trên các sa mạc đều rất khó khăn vì một số sa mạc có thể mất nước gấp 33 lần lượng nước mà chúng nhận được. Điều này xảy ra trong các quá trình bay hơi và thoát hơi nước. Nếu muốn biến sa mạc thành đất nông nghiệp, bạn cần làm cho đất phải giữ được nhiều nước hơn. Một phương pháp để làm điều đó là trộn một lượng rất nhỏ đất sét vào đất. Đất sét nano hay nano clay là những hạt đất sét cực nhỏ, nó nhỏ hơn 500 lần so với sợi tóc của con người. Nếu một lớp đất sét nano bao quanh mỗi hạt cát, nó sẽ cho phép nước và chất dinh dưỡng dính vào. Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, các thử nghiệm cho thấy quá trình này làm giảm lượng nước sử dụng lên tới 47%. Chỉ trong vòng 40 ngày, một mảnh đất cát cằn cỗi đã có thể trồng dưa hấu. Hai thành phần duy nhất bạn cần để làm điều này là nước và đất sét. Nếu thêm lớp đất sét nano lỏng vào hệ thống tưới nước như vòi phun, nó có thể đi xuống rễ. Bằng cách này, các sa mạc sẽ giữ được nhiều nước hơn. Từ đó, toàn bộ sa mạc có thể được biến thành đất trồng năng suất cao. Đối với một quốc gia phải nhập khẩu 90% sản phẩm tươi sống như UAE, ruộng dưa hấu này là một cột mốc hết sức có ý nghĩa. Sa mạc Ả Rập khô cằn, khắc nghiệt bây giờ đã được biến thành một trang trại trái cây tươi tốt nhờ vào những hạt đất sét nano. Nhưng vấn đề là bạn sẽ phải cần rất nhiều nước và đất sét để biến đổi tất cả các sa mạc trên trái đất thành đất trồng trọt. Bạn cần khoảng 6,7 triệu tỷ lít nước. Đó là gần một nửa lượng nước của hồ Superior, hồ nước lớn nhất trong ngũ đại hồ ở Bắc Mỹ. Bạn cũng sẽ cần một ngân sách lên đến 336.000 tỷ đô la. Đó là chi phí cho việc tưới tiêu trên các sa mạc. Số tiền này cao gấp 4 lần GDP của cả thế giới. Cũng cần phải lưu ý rằng, bạn sẽ phải lặp lại điều đó 5 năm một lần. Tin tốt là nếu thành công, chúng ta có thêm rất nhiều đất để trồng cây nông nghiệp, giúp cải thiện cuộc sống trên các trang trại và làng mạc xung quanh sa mạc. Không còn những cơn bão cát làm gián đoạn đường bộ và đường sắt. Khu rừng xanh tươi này ở Trung Quốc cũng từng là một sa mạc cằn cỗi. Hiện nay, đây là khu rừng nhân tạo lớn nhất thế giới. Khu rừng lớn hơn cả tổng thể diện tích của đất nước Singapore. Quá trình trồng cây bắt đầu tại đây từ năm 1962 nhằm tạo ra lá chắn sinh thái cho Bắc Kinh và các khu vực xung quanh. 3 thế hệ người trồng rừng đã biến sa mạc Saihan 3 thành khu rừng rộng 700 km2, hấp thụ khoảng 860.000 tấn CO2 mỗi năm. Tuy nhiên, việc biến toàn bộ sa mạc thành rừng không phải lúc nào cũng tốt như mọi người vẫn nghĩ. Có thể bạn sẽ bất ngờ khi biết rằng sự trù phú của rừng rậm Amazon chính là nhờ vào những hạt cát giàu dinh dưỡng từ sa mạc Sahara, được gió cuốn lên không trung, thổi qua Đại Tây Dương, đến tận Nam Mỹ. Trên đường đến Amazon, những hạt cát bụi này hút ẩm trong không khí, sau đó rơi xuống khu vực Amazon dưới dạng mưa. Hỗn hợp cát bụi và nước đó cũng có tác dụng như một loại phân bón. Chính vì vậy, khi Sahara không còn là sa mạc nữa, thì rừng Amazon có thể sẽ lại biến thành hoang mạc để thế chân Sahara trước đây. Việc phủ xanh tất cả các sa mạc sẽ làm xáo trộn quá trình này, đến mức trái đất có thể mất rừng nhiệt đới Amazon mãi mãi. Đây sẽ là một tin xấu đối với khí hậu do nó phá vỡ cân bằng tự nhiên của trái đất. Ít sa mạc hơn cũng có nghĩa là sẽ có nhiều đất hơn cho các loài động vật rừng và thực vật. Điều này sẽ dẫn đến sự gia tăng đa dạng sinh học. Tuy nhiên, sự tuyệt chủng hoặc giảm sút các loài sống trên sa mạc có thể dẫn đến sự mất cân bằng sinh thái. Các sa mạc đóng một vai trò quan trọng trong việc điều chỉnh nhiệt độ trái đất, và tình trạng khô hạn của chúng thúc đẩy sự hình thành các khoáng chất hữu ích như kali, borat, thạch cao, nitrat. Ngoài vô số các loài động thực vật có thể không tồn tại nếu không có sa mạc, có 2,1 tỷ người đã biến vùng đất khô hạn trở thành ngôi nhà của mình và thích nghi tốt với lối sống trên sa mạc. Những cộng đồng như vậy có thể đấu tranh để tồn tại khi không có đất khô hạn, nhưng một lần nữa, họ sẽ cần phải thích nghi với những cách sống mới. Rừng từ lâu đã được coi là một hệ thống tự nhiên để hấp thụ carbonic, có nghĩa là nhiều rừng hơn có thể làm giảm sự nóng lên toàn cầu. Tuy nhiên, mặc dù cây cối hấp thụ carbonic thông qua quá trình quang hợp, nhưng chúng cũng thải ra một loạt các chất hóa học phức tạp, một số chất có thể làm ấm hành tinh.
Những cây có lá sẫm màu cũng có thể tăng nhiệt độ do hấp thụ ánh sáng mặt trời. Một nghiên cứu gần đây cho thấy rằng hiệu ứng ấm lên từ rừng có thể làm mất một phần hoặc hoàn toàn khả năng làm mát của chúng. Rừng ở nơi có sa mạc có thể mang lại nhiều mưa hơn và tăng lượng nước ngọt có sẵn. Đây sẽ là một sự trợ giúp tuyệt vời cho 1/5 dân số loài người hiện đang đối mặt với tình trạng khan hiếm nước. Tất cả cây cối mà chúng ta trồng trên vùng đất mới cải tạo có thể không đủ để ngăn chặn khủng hoảng, không chỉ ở Amazon mà là trên toàn bộ hành tinh. Đất sét nano lỏng chỉ là một trong số những ý tưởng giúp tăng trưởng nông nghiệp bền vững cho những vùng có điều kiện canh tác khắc nghiệt nhất trên hành tinh. Nhưng mỗi thành công ở địa điểm này có thể sẽ phải trả giá bằng một địa điểm khác, trừ khi chúng ta tìm ra cách kiểm soát hoàn toàn khí hậu. Nói chung là việc trồng thêm nhiều cây xanh là tốt, nhưng việc biến toàn bộ sa mạc thành rừng thì không nên các bạn ạ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để đón xem các video mới nhất của Hightech Amazing nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.